Chưa. Anh đợi một tí thằng Trường nó qua nó lấy cái ô tô. Qua rồi. Là qua rồi gì? Nó mang ô tô nhưng mà nó lấy cái gì? Nó đi ô tô mà. Nó không biết, em bảo nó qua lấy ô tô về mà không biết nó đi bằng cái gì. Nó đi con ô tô, nó mang về cái gì? Được Kệ đó. nó lấy về kiểu gì nó lấy. Chậm chạp quá. Trao đổi con người ta cho con cháu cái ô tô nhà nước nhà em chật quá nên cho cái người khác con người ta lấy cái ô tô người ta Đúng mua rồi. nhà em. Đúng rồi, đúng rồi. Ok. Cũng được. Hay thế à? Phát ra đi đâu đấy chờ bánh tới. thì chơi được mú của em hết quá đã. Chồng em thì không thích uống mấy cái đồ kiểu sô cô la đấy mà con em thì chưa đến tuổi được uống mấy cái sô cô la đấy hết. Vậy mà có 5 chứ kìa. Phải nhiều vậy. Em hy sinh vì gia đình. Ôi giời, phải nhiều quá. Hơi lạ, rất ngầu. Thêm tiếp. Muốn bú đâu. Quay xe. Quay xe hơi cầu kỳ. Tiếp tục. Đó. Nhép rồi. Thêm vào một chút. Không gào thét. Bước 1. Làm gì nói luôn đi được không? Đúng rồi, chính xác là thế. Bật theo đó. Thế là vòng xoài đấy cứ lặp đi lặp lại. Xoa dịu liền. Đồng dừng dậy. Nghĩa là cái gì? Đừng lỗ luôn. Phải nói bé hơn à? Ví dụ như là cái gì? Rồi sao? Trái ngược hoàn toàn à?